Xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh Mary in Mai. Mình xin lỗi các bạn vì tuần vừa qua mình không quay clip cho các bạn xem. Hôm nay mình sẽ quay clip làm lam cho các bạn xem nhé. Let's go. Mình xin lỗi, quên giới thiệu cho các bạn. Thì hôm nay mình giới thiệu là có đồ đựng nè, đồ khuấy nè. Mình khuấy bằng đũa tre nha các bạn. Đây là hồ borax, mình đã pha sẵn rồi. Nước ở đây mình có 5 màu nhé: màu đỏ, màu tím, màu xanh, màu vàng và màu cuối cùng là màu hồng. Hôm nay mình sẽ làm cho các bạn xem. Bắt đầu thôi. Trước tiên mình sẽ đổ hồ vào cái ly này. Do mình không có đồ đựng nên mình ăn xúc xích lắc đó các bạn. Mình lấy ra mình để quay clip cho các bạn xem. Đổ vô nha. Sau đó chúng ta sẽ ướp như vậy. Dịch qua chỗ khác. Chúng ta sẽ cho nước vô nhé. Nước bằng lẫn hồ. Ok, nước đã bằng lẫn hồ rồi. Bây giờ mình khuấy lên nhé. Hôm nay mình sẽ làm màu hồng nhạt. Chấm vô cái đũa một miếng rồi khuấy lên. Một miếng nữa mình thấy nó là không có nhạt. Rồi, như đây đã được rồi, chúng ta sẽ đóng nắp lại và giục nó ra ngoài nhé. Khuấy đều lên để cho hồ và nước và pha trộn với nhau nhé. Giờ chúng ta sẽ bỏ borax vô. Bắt từ từ. Do mình làm lam lỏng nên mình mới pha borax lỏng nè các bạn. Khuấy đều lên. Nó dễ với chưa? Đó. Thấy chưa? Các bạn có thấy chưa? Mình khuấy đều lên đi. Thôi mình khuấy đều đi, chút mình bỏ borax vô nữa. Chúng ta sẽ bỏ borax vô tiếp nha. Khuấy đều lên. Nếu các bạn muốn làm cái này trong mà chơi liền á thì các bạn khuấy nhẹ nhẹ thôi, không cho nó lên bọt nhé. Bọt chứ, nó lộn. Mình thấy nó hết dính hũ và đũa rồi cho nên mình sẽ lấy ra nhé. Lấy ra nhồi bằng tay cho nó đã các bạn. Mình làm lam mình rất thích nhồi. Mình sẽ lấy 2 cái hỗn hợp này ra. Các bạn thấy nó có lít kêu không? Tiếng kêu rất là đã.
sao mình nó dẻo mà không hiểu tại sao mà kéo lên nó lại đứt như vậy, không chịu xuống hết các bạn. Nếu các bạn biết hãy comment cho mình nhé. Và hôm nay mình chỉ làm tới bao nhiêu đây thôi. Nếu mà các bạn muốn xem clip mới thì các bạn hãy nhớ bấm like, share và subscribe trên kênh Mary Yến Mai nhé. Bye bye các bạn.